Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Năm mới, hương vị mới. Hana chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn cách làm bánh đúc mặn của người Hoa. Nhưng lần này mình sẽ đổ lớp với cách pha bột sao cho bột bánh luôn mềm tan trong miệng, dù để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn không bị cứng. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên, để chuẩn bị phần bột, mình cần có 120g bột gạo, 25g tinh bột khoai tây và 15g bột tan mì. Rây đều hỗn hợp bột. Hana dùng cái son đựng bột để một chút mình nghiêng chắc nước cho dễ. Nước thì mình dùng gấp 4 lần lượng bột. Bột tổng cộng là 160g nên nước mình sẽ dùng là 640ml. Khuấy đều hỗn hợp bột và nước, sau đó để khoảng 1 tiếng cho bột lắng nước trong. Làm như vậy, phần bột bánh của mình sẽ trắng đẹp và thơm ngon hơn. Trong khi chờ bột nghỉ, mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Tôm khô thì Hana sử dụng 25g tôm khô, rửa sạch. Sau đó cho nước vào ngâm 10 phút. Sau 10 phút, chắc nước tôm và để qua một bên. Nước tôm này mình giữ lại một chút mình pha bột, làm cho bánh mình thơm ngon hơn. Tôm khô mình dùng loại nhỏ sẽ ngon và đẹp hơn. Lạp xưởng thì Hana sử dụng 50g lạp xưởng. Mình sẽ cắt nhỏ, cắt càng nhỏ thì phần bánh của mình sẽ đẹp hơn. Và 30g xá xíu mình cũng cắt nhỏ. Cho vào chảo nửa muỗng canh dầu ăn và đun nóng lên. Thêm vào 20g hành tím băm và phi thơm. Khi hành đã thơm thì cho lạp xưởng vào, xào khoảng 2 phút ở lửa vừa. Sau đó cho lần lượt tôm khô và xá xíu vào. Mỗi loại mình sẽ xào từ 1 tới 2 phút cho phần tôm thịt này thơm ngon hơn. Sau đó tắt bếp và để nguội. Bột sau khi để khoảng 1 tiếng đã lắng nước trong. Bây giờ mình sẽ cắt bỏ phần bọt và phần nước trong trên mặt bột. Nước chắc ra bao nhiêu thì mình thay lại bấy nhiêu. Trước tiên mình sẽ cho nước tôm vô trước. Thiếu bao nhiêu mình mới chế nước vô bù lại cho bằng với trọng lượng lúc nãy mình lấy ra. Cho hỗn hợp nước này vào son, thêm vào nửa muỗng cà phê bột nêm và một xíu muối, giúp cho phần bánh mình được đậm đà ngon hơn. Khuấy đều, nấu sôi và tắt bếp. Để giúp bánh luôn mềm mại và bóng đẹp, cho thêm vào bột 1,5 muỗng canh dầu ăn khuấy đều lên. Sau đó mới cho từ từ nước sôi vào, vừa cho vừa khuấy. Bột bánh này muốn mềm ngon hơn thì mình để nửa tiếng cho bột nở. Sau 30 phút thì mình cho vào nhân 20g ngò rí và trộn đều lên. Mình trộn như vậy, phần ngò rí có dầu giúp cho ngò được bóng đẹp hơn. Bây giờ mình sẽ cho phần nhân và phần bột ra ngoài cái tô để mình cân. Tổng cộng nhân và bột Hana cân được khoảng 892g. Mình sẽ đổ 10 lớp,
Mỗi lớp mình sẽ chia ra khoảng 89 gram. Trước khi múc bột ra ngoài chén, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều hỗn hợp bột lên. Làm như vậy, phần nhân và phần bột dàn đều khuôn, giúp cho bột bánh mình nhìn đẹp hơn, đồng thời khi ăn có cảm giác ngon hơn. Khuôn thì Hana sử dụng khuôn silicon, có kích thước là 16 cm. Mình sẽ quét một ít dầu ăn giúp cho phần bột bánh mình luôn được bóng đẹp và mềm ngon, không bị khô. Chuẩn bị sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi cho khuôn vào làm nóng 2 phút. Sau 2 phút, khuấy đều chén bột lên, đổ vào khuôn, dàn đều phần bột với phần nhân. Sau đó đậy nắp lại. Lớp này mình sẽ hấp ở lửa vừa 5 phút. Khi hấp bánh, mình dùng khăn đậy nắp xửng giúp cho mặt bánh được bóng đẹp hơn và không bị nhiễu nước. Lớp thứ hai, mình cũng sử dụng 89 gram bột. Cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều trước khi múc bột cho ra ngoài chén và trước khi đổ bột vào khuôn. Lớp này mình cũng hấp 5 phút. Cứ tiếp tục làm như vậy cho tới lớp thứ 10. Lớp thứ 10 cũng là lớp cuối cùng, mình sẽ đậy nắp lại, hấp ở lửa vừa 12 phút là bánh chín. Sau khi bánh chín, tắt bếp, để bánh cho thật là nguội trước khi lấy ra khỏi khuôn. Bánh sau khi nguội hoàn toàn, thành bánh sẽ tróc ra và rất là dễ dàng để lấy bánh. Bột bánh bên ngoài vô cùng mềm mịn, phần lớp thì đều với nhau, mặt bánh thì có những hoa văn của phần nhân trông rất là đẹp mắt. Bánh mềm ngon và tách lớp, dù để tủ lạnh qua ngày hôm sau bánh vẫn mềm, không bị cứng. Vị bánh rất là vừa ăn, không cần phải chấm thêm bất kỳ nước chấm nào khác. Nếu thích, mình có thể cho một ít tương ớt lên trên, ăn cũng rất là ngon. Để bánh ngon hơn thì sau khi để tủ lạnh cho bánh sét lại qua đêm, mình sẽ cắt lát mỏng, sau đó đem chiên vàng hai mặt. Phần vỏ bánh bên ngoài giòn giòn, phần bột bánh bên trong mềm xốp, ăn rất là ngon và rất là thơm. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn năm mới nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Tư tuần sau.